Đấy, các bà này toàn đi bộ thôi, có phải đi xe đâu mà nó. Em áo hút đấy. Đúng không? Em hút đấy à? Em hút đấy. Đâu mà xe đầu đi đây đi xe nào? Thế tí đi bộ về thôi. Không, xe để đây. Ngô tí lên xe về. Sợ là xe xe rượu không lên xe về. Một tí nó say rượu không đi được xe về đâu. À không say đâu á. Uống chỉ lo thôi đúng không? Không. Mỗi thằng 1 lít luôn. Bà không lít đâu. Ôi trời. Là. Sợ xe rượu lấy cái xe về. Ê, đi xe về trước đó. Đi xe nó đi bộ đâu. Nhà mãi đâu? Nhà đã sống cũng này. Nhà dưới suối hồ à? Vâng. Nhà anh đang sống này, đây là em út đấy. Em út nhà mãi đâu? Em út nhà nó sống này. Nhưng ngồi này mới vui nhỉ? Có uống rượu vui nó sợ.